Mấy cái thằng nhóc danh này đều bị lão đây tóm gọn rồi. Phía bên này, Ngụy Gia vốn đã phục kích từ sớm dưới chân tường sau sân nhà mình, liền khom lưng chạy đến bên cạnh mẹ mình, nhanh chóng kéo kéo vạt áo của Lý Thúy Nga. Mẹ ơi, con vừa mới phát hiện ra 5 hào ở dưới bếp nhà mình. Tiền đấy, hẳn 5 hào luôn. Ngụy Trung Bình, cái lão già này, dám cả gan giấu quỹ đen ngay trong bếp của bà đây à? Bà đây đến tới ba, mau lăn qua đây cho bà. Động tác đang chạy về phía trước của đại đội trưởng, trong nháy mắt khựng lại tại chỗ. Sắc mặt trên khuôn mặt thay đổi xoạch một cái. Xong đời rồi, tối nay không được lên giường ngủ rồi. Ngụy Gia hoàn thành nhiệm vụ, liền xoay người chạy biến về phòng mình. Tối nay ai nói gì cũng vô dụng thôi. Chắc chắn là con đã ngủ từ lúc 6 giờ rồi. Hi hi, em gái Bạch Nặc nói rồi, ngày mai sẽ dẫn mình lên núi bắt thỏ. Ngày mai mình nhất định sẽ bắt cho cha một con thỏ to béo mang về. Đến lúc đó cha chắc chắn sẽ khen mình là đứa hiếu thảo nhất nhà. Nhưng mà sao em gái Bạch Nặc lại biết tiền quỹ đen của cha giấu ở sau bếp lò nhỉ? Thằng danh con, có phải mày lén lút bảo với cô mày là tao giấu 5 hào ở trong bếp không? Đó là tiền tao vất vả làm mới giấu được đấy. Lúc này chắc cha mình vì chột dạ nên vẫn chưa kịp phản ứng lại đâu. Nhưng ngày mai chắc chắn sẽ tẩn mình một trận cho xem. Bạch Nặc hơn 9 giờ sáng đã làm xong việc, sau đó dẫn Ngụy Gia chạy vào ngọn núi phía sau đội chăn nuôi, men theo phân động vật và những dấu vết gần đám cỏ dại. Hai người đã tìm thấy một hang thỏ. Khi nhìn thấy 4 con thỏ to béo chạy ra, Ngụy Gia suýt chút nữa đã hò reo vì phấn khích. Ngay sau đó liền thấy Bạch Nặc ra tay mấy cái, mấy con thỏ béo kia lập tức ngã lăn ra đất hoa. Em gái Bạch Nặc, em lợi hại quá đi mất. Sao em làm được thế? Kỹ thuật khống chế lực đạo này đúng là tuyệt đỉnh. Mấy cái này đều là em học từ ông nội. Ông ấy là một người thô kệch, ngày trước nhà nghèo. Ông theo người ta học được vài ngón nghề săn bắn, sợ đám trẻ trong nhà bị đói chết nên đã dạy lại cho chúng em. Ông nội của em cũng lợi hại thật đấy. Cũng tạm tạm ạ, dù sao ông ngoại em cũng là một ông lão hào hòa phong nhã. Cái danh thô lỗ không thể đổ lên đầu ông được. Chị Giai Giai, chị cầm 2 con thỏ rừng này về đi. Tối nay cho chú và thím cải thiện bữa ăn. Mấy con thỏ con này em mang về cho chị Kim Hoa. Dạo này chị ấy hình như đang định làm thêm chuồng thỏ. Thỏ sinh sản nhanh, mấy con nhỏ này chắc là sẽ sinh ra được khối đấy. Không được đâu. Chị chỉ đến đưa tin cho em thôi. Sao có thể lấy đồ của em được? Chị tự mình đi thử là được rồi. Đây toàn là thịt cả đấy. Sao chị nỡ lấy đồ của em gái mình chứ? Mang về thế nào mẹ cũng mắng cho. Hơn nữa hôm qua Phường Mãnh đã tặng 2 con gà rừng rồi, không thể lấy thêm nữa. Chị đừng có tự mình đi thử. Em chỉ đưa chị lên núi chơi cho biết thôi, chứ chị không được tự ý chạy vào rừng đâu. Vạn nhất gặp phải lợn rừng hay rắn độc thì biết làm sao. Nếu chị không nghe lời, sau này em không chơi với chị nữa đâu. Yên tâm đi mà. Điều này chị hiểu rõ. Chị của em cũng tiếc mạng lắm, tuyệt đối sẽ không làm chuyện ngốc nghếch đó đâu. Nhị ca, sao anh đã về rồi? Em đưa chị Ngụy Gia đi săn mấy con thỏ rừng. Chị ấy còn giúp em hái được bao nhiêu là của rừng đây. Anh ấy rất tự giác cúi người, bắt đầu dọn dẹp chiếc cùi mà cô nhóc mang về. Thích mấy loại của này à? Trên đường đi em còn nếm thử, chứ anh đào hơi chua ra thì những loại khác đều rất ngon. Thích là tốt rồi, đồ ham ăn. Tối nay chúng ta ăn thịt thỏ cay. Còn con thỏ kia cứ tạm nuôi ở chỗ anh. Trưa nay ăn tạm cái gì đó nhé. Sau khi đã ăn no uống đủ, Bạch Nặc về nhà đánh một giấc trưa. Buổi chiều, trong tiếng gõ cửa, cô bò dậy từ chiếc giường sưởi nhỏ của mình. Đến đây. Mau rửa mặt đi, sắp phải đi làm rồi. Xuống nông thôn hơn nửa năm nay chưa từng hăng hái đi làm như vậy. Biết rồi, cái này là muốn làm gì đây? Còn sợ ăn đến mức anh hai cậu nghèo luôn sao? Nghĩ gì vậy? Tôi có rất nhiều lương thực, ăn không hết, căn bản là ăn không hết đâu. 2 cái túi này chỉ dành cho hai chúng ta ăn thôi. Biết không, gạo mì trong không gian được trồng bằng nước suối núi, không tạp chất, thường xuyên ăn sẽ cường thân kiện thể, phục hồi cấp cứu, làm đẹp dưỡng nhan, dưỡng tóc chăm sóc da, không được để bản thân chịu thiệt thòi đâu. Phương Mãnh hiểu được ẩn ý trong lời nói của cô nhóc. Anh mở túi ra nhìn một cái, gạo và mì bên trong mang theo một luồng hơi thở nguyên tố tự nhiên thoang thoảng. Không gian của cô nhóc này cao cấp hơn của mình nhiều, còn có thể trồng được lương thực. Chẳng lẽ là đặc điểm của dị năng hệ thực vật biến dị sao? Hai người giống như đã đạt được một loại ngầm hiểu nào đó. Trong lòng hiểu rõ nhưng ngoài mặt giả ngốc, ai cũng không nói, ai cũng không hỏi, cùng nhau giữ kín bí mật chỉ hai người biết. Thản nhiên tận hưởng sự nương tựa mà đối phương dành cho mình. Bạch Nặc vừa đến cửa chuồng ngựa đã nhìn thấy đại đội trưởng. Chú đội trưởng, chú lại đang làm gì thế này? Hắc Phong chú nhỏ à, chú không biết tôi đáng thương thế nào đâu. Vợ tôi tối qua lại đánh tôi, bà ấy lại đánh tôi. Hắc Phong chú nhỏ, chú lên tiếng đi chứ. Chú không biết tôi thảm thế nào đâu. Mấy đứa nhóc danh kia chọc giận tôi, vợ tôi còn bạo hành gia đình tôi nữa. 5 hào đó căn bản không phải tôi giấu. 5 hào tôi giấu đó, tuần trước đã lén tiêu hết sạch rồi. Không đưa cũng không được, còn nhất quyết đòi tôi 1 đồng.
Tôi lấy đâu ra 1 đồng chứ? Cuối cùng phải lén lút đi mượn của em trai tôi. Em trai tôi cái đồ vô dụng đó. Tiền riêng cũng không dám giấu nhiều. Tìm tới tìm lui cũng chỉ có 2 hào. Sau đó tôi lại sang chỗ em họ mượn. May mà chú ấy có 4 hào. Hết cách, tôi lại dẫn theo em trai và em. Họ sang chỗ em họ út mượn. Mấy đứa kia còn tệ hơn, chỉ dám giấu có 1-2 hào thôi. Cuối cùng phải mượn hết. Tiền riêng của mấy anh em nhà họ Ngụy chúng tôi mới gom đủ được 1 đồng. Nếu không tối qua tôi đến cửa cũng chẳng có mà ngủ. Chú nhỏ Hắc Phong à, mụ vợ này của cháu bắt nạt người quá thể. Cha cháu cũng chẳng thèm quản, còn nói vợ cháu làm đúng nữa. Làm gì có người cha nào như thế chứ? Chú nhỏ ơi, chú ra ngoài mắng cha cháu một trận đi. Cứ mắng như cái cách chú mắng cháu hồi trước ấy. Chú phải ra đây làm chủ cho cháu. Thím Thúy Nga ơi, đại đội trưởng đang mách lèo với thúc gia Hắc Phong về thím kia. Ông nội ơi, đại đội trưởng báo thúc gia Hắc Phong phun nước miếng vào thím kia. Trời đất ơi, anh không có đâu vợ ơi, anh thật sự không có. Con sai rồi cha, con sai thật rồi. Bạch Tiểu Nặc. Ha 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 ha, cháu sai rồi, cháu sai rồi. Nói là cháu sai rồi, cháu thật sự sai rồi mà, ha ha ha. Nói chú buồn cười quá đi mất. Con nhóc thối kia, đứng lại đó cho ta. Hôm nay ta nhất định phải tẩn cho con một trận mới được. Đứng lại đó cho ta. Cháu sai rồi, cháu sai rồi. Cháu thật sự sai rồi mà. 2 bóng hình một lớn một nhỏ nhanh chóng lao vút đi. Bí thư trong trụ sở đại đội và thư ký cùng lúc mở cửa văn phòng ra. Vẻ mặt đầy khó hiểu nhìn 2 người đang chạy xa dần. Lại bắt đầu rồi, 2 ông cháu này sao lại làm loạn lên nữa rồi? Chắc là trí thức trẻ Tiểu Bạch lại rảnh rỗi chạy đi trêu chọc ông Ngụy rồi. Thua rồi, 2 ông cháu họ mà vài ngày không gây gổ. Chắc là bứt rứt khó chịu cả người. 2 người giỏi thật đấy nhỉ. Tối nay mà tôi không gọi 2 người lại, có khi 2 người chạy sang tận đại đội bên cạnh luôn quá. Ngày nào cũng vậy, già chẳng ra dáng già, trẻ chẳng ra dáng trẻ. Ngoài đồng tôi đang bận tối mắt tối mũi. 2 người hay thật đấy. Còn rảnh rỗi mà kiếm chuyện đánh nhau với tôi nữa hả? Đừng trách anh, vợ đại đội trưởng ơi. Anh chỉ đùa chút với con nhóc này thôi mà. Đùa thật mà. Để con bé này nói lung tung là mình tiêu đời. Càng sợ chuyện mấy đứa em giấu tiền riêng bị bại lộ, rồi bị mấy cô em dâu hợp sức đánh cho. 2 người đứng yên đó cho tôi. Hi hi, mọi người đang bận rộn sao? Tôi sẽ quay lại sau. Con cũng qua đây cho mẹ. Sao mình xui xẻo thế không biết. Chỉ sang chơi thôi mà cũng bị tóm. Tạ Vệ Đông, bà đây còn chưa tính sổ với con đâu. Số tiền 5 hào hôm qua rốt cuộc là của ai? Thật là cái đồ thông minh quá mức mà. Giấu tiền thì cứ giấu tiền, lại còn dám giấu ra sau bếp lò nữa chứ. Không sợ có ngày vô tình đốt chốt luôn sao? Cái đó không phải của con cần gì phải giấu tiền cho khổ chứ. Mẹ đâu có để con thiếu tiền tiêu vặt. Thỉnh thoảng mọi người cũng cho con tiền mà. Con có cần phải giấu 5 hào đó không? Vậy là của ai? Nhìn con làm gì? Càng không thể là của con được. Thế thì của ai? Con cũng không biết. Chỉ là nghe nói có người ở sau bếp lò nhà thím giấu 5 hào, không được bán đứng tiểu hồ tử. Nếu không sau này chẳng ai chơi với con nữa. Sao lại có người nói với con chuyện này? Hơn nữa, 5 hào đó cũng không phải của con. 5 hào con giấu từ tuần trước đã tiêu hết rồi. Con quên rồi à? Sao con lại biết được chứ? Đúng là đồ ngốc. Tuần trước lúc con được nghỉ, chẳng phải ba bảo con lên huyện mua giúp 3 bao thuốc sao? Mang về ấy vừa vặn 5 hào. Đúng rồi, chú còn bảo chỉ còn lại đúng 5 hào đó. Bảo con lén mua cho chú bao thuốc, dặn kỹ là đừng để ai nhìn thấy. Con còn bảo mua thêm cho chú một ít, để tránh việc một tuần không đủ hút. Chú còn bảo không cần, nhiều quá thì không giấu được. Còn có chuyện này nữa sao? Ba, sao ba không nói với con? Cái miệng của con như cái môi thùng ấy. Để con đi mua thuốc giúp ba, thì ngay tối hôm đó con đã chẳng nhịn được mà đi kể với mẹ con rồi. Lúc đó ba còn thuốc mà hút nữa không? Vừa hay em gái con lên huyện nên ba nhờ nó mua giúp. Vâng, con còn đặc biệt giấu trong túi nữa. Ngày hôm sau lén đưa cho chú ở chỗ chuồng ngựa. 3 người dựa vào tường. Chủ đề nói chuyện càng lúc càng chệch hướng. Chú Ngụy, có phải chúng ta đã quên gì đó không? Thôi xong rồi, khai ra hết sạch rồi. Chiều nay khi Phương Mãnh đi ngang qua ruộng lạc, đột nhiên bước chân khựng lại, nhưng đầu, đôi mày hơi nhíu lại, khó hiểu nhìn vào trong ruộng đang khom lưng. Cô nhóc đang hùng hục nhổ cỏ. Bên cạnh cô nhóc, còn có đứa con gái ngốc nhà đại đội trưởng đang ở đó. Đại đội trưởng cũng đang hùng hục nhổ cỏ. Vợ đại đội trưởng trong tay cầm một cây gáo lớn, uống nước sùng sục. Mảnh ruộng này nếu cháu không nhớ lầm, chẳng phải là do thím nhà đại đội trưởng phụ trách sao? Đúng thế, ôi chao, Tiểu Mãnh nha, sao lại qua bên này thế? Cháu làm việc cũng hòm hòm rồi, đang chuẩn bị đến đội chăn nuôi đón em gái đây ạ. Không có gì, 2 cái con bé đó với chú cháu đều rảnh quá. Vừa hay thím hơi đau lưng, không muốn làm việc lắm, nên nhường mảnh ruộng này cho bọn họ rồi. Kiếm thêm chút điểm công, lại còn có thể cho qua thời gian. Tốt biết bao. Khuấy miệng Phương Mãnh giật giật, mím mím môi. Sao em lại chạy ra ruộng làm việc thế này? Thím nói ba chúng em rảnh quá,
Vừa hay thì mấy chiều nay không muốn làm việc, chỉ muốn ngồi uống nước trà. Mảnh ruộng này nhường cho ba cha con em rồi, điểm công cũng nhường cho ba cha con em luôn. Con nói chú đội trưởng chẳng phải thích quỹ đen sao? Hôm nay điểm công của thím ấy ở mảnh ruộng này đều đưa hết cho chú ấy làm quỹ đen. Em lại làm gì khiến thím giận rồi? Em không có, em thấy dạo này chú béo lên một chút, nên muốn dẫn chú chạy bộ một chút. Sau đó bị thím tóm được. Chị Giai Giai chiều nay lẻn đến đội chăn nuôi tìm em chơi, cũng bị thím tóm cổ luôn. Còn nữa, lúc em nghỉ tuần trước, lén giúp chú mua thuốc lá, cũng bị thím biết rồi. Sao thì mới biết được? Lỡ miệng nói hớ ra rồi. Làm tốt lắm. Có muốn tôi giúp cô làm việc không? Không cần đâu, anh đã làm việc cả ngày rồi. Anh ở bên cạnh bầu bạn với tôi là được. Ha ha, được. Phương Mãnh mỉm cười gật đầu, cũng không chê đất cát bẩn thỉu, ngồi bệt luôn xuống đất. Ba người hùng hục làm việc suốt hơn 2 tiếng đồng hồ, cuối cùng cũng nhổ sạch cỏ dại trong đám ruộng đậu phộng lớn này. Lúc này mới ngoan ngoãn đi về phía Lý Thúy Nga. Thím ơi, cháu làm xong rồi. Cháu ấy à, lúc không nghịch ngợm thì thật sự rất ngoan. Hi hi, không nghịch ngợm là điều không thể nào. Cháu hoàn toàn không khống chế nổi bản thân mình. Lần sau không được lén lút mang thuốc lá cho chú cháu nữa đâu đấy, biết chưa? Càng không được giúp chú cháu giấu thím. Được rồi, việc đã làm xong thì về đi. Hai đứa sang nhà thím ăn cơm đi. Mệt mỏi cả một buổi chiều rồi. Còn nấu cơm nước gì nữa? Không cần đâu thím, cháu ở khu trí thức trẻ mà, đâu có cần anh ấy phải nấu cơm đâu. Lúc buổi trưa, cháu đã chuẩn bị sẵn thức ăn cho bữa tối rồi. Cháu về xào qua một chút là được. Vậy được rồi, thím không ép hai đứa nữa. Nhưng mấy ngày nữa được nghỉ, buổi tối nhất định phải qua nhà ăn một bữa cơm. Ông nội Ngụy của các cháu đã làm bầm mấy lần rồi. Đừng để ông ấy phải tới tận khu trí thức trẻ để đón các cháu, như vậy không hay đâu. Sau đó Bạch Nặc và Phương Mãnh cùng nhau dắt Hắc Phong đi về phía đội chăn nuôi. Chủ nhật sao lại sang nhà thím ăn cơm vậy anh? Hôm đó là sinh nhật ông nội Ngụy, nhưng có vẻ như sẽ không tổ chức tiệc lớn đâu. Chỉ có mấy gia đình nhà họ Ngụy và hai chúng ta cùng ăn bữa cơm thôi. Sau khi Phương Mãnh đi cùng Bạch Nặc đưa Hắc Phong về đội chăn nuôi, lại giúp cô đổ đầy thức ăn và nước vào máng. Lúc này mới ta làm chuẩn bị về đại viện trí thức trẻ. Trí thức trẻ Bạch, cô ta làm rồi à? Bạch Nặc hơi nhíu mày một cái, khẽ gật đầu. Ngược lại Phương Mãnh ở bên cạnh sắc mặt lạnh lùng, ánh mắt sâu thẳm nhìn chăm chăm vào. Nhân viên chấm công Chu vừa đứng dậy. Giờ này đã bắt đầu có các đồng chí phụ nữ lần lượt tan làm sớm, quay về chuẩn bị cơm tối rồi. Ali nói, lẽ ra người ghi điểm phải đến kho công cụ trước, để chờ đăng ký công điểm và thu hồi công cụ mới đúng. Hành động vừa rồi khi người ghi điểm đứng thẳng người lên, rõ ràng là đang đợi người mà. Mỗi ngày đi lại giữa đội chăn nuôi và đại viện trí thức trẻ, cơ bản là sẽ không chạm mặt người ghi điểm. Mấy ngày gần đây, người này cứ cố tình đợi trên đường tôi về nhà. Lúc thì đưa trứng gà, lúc thì đưa kẹo. Từ chối mấy lần rồi, mà người này cứ như không hiểu tiếng người vậy, cứ làm như tôi đang thẹn thùng không nỡ nhận ấy. Đó rồi đúng không? Đây là bánh đường mẹ tôi đặc biệt làm đấy. Mau ăn tạm một miếng đi, đừng có ngại ngùng nữa. Với tôi thì có gì mà phải xấu hổ chứ hả? Phương Mãnh nghiêng đầu nhìn cô nhóc bên cạnh, thấy cô nhóc nhà mình đang lạnh mặt, là hiểu ngay ý từ thế nào rồi. Ta nói này, bộ coi lão tử đây là người chớt rồi hả? Chu Kiến Vĩ, thằng nào cho mày cái gan đó hả? Dùng cái chiêu trò hèn hạ này để dụ dỗ em gái lão tử. Chu Kiến Vĩ, anh bị bệnh nặng lắm đúng không? Có phải anh cảm thấy ngày nào anh cũng đưa đồ ăn cho tôi, rồi hoa dại các thứ là có thể làm tôi để mắt đến anh sao? Hay là muốn để người khác hiểu lầm chúng ta đang tìm hiểu nhau, hoặc là để người ta thấy anh đang theo đuổi tôi? Thì tôi nhất định phải đồng ý ở bên anh chắc. Trước đây tôi chỉ dùng lời lẽ từ chối anh và không nhận bất cứ thứ gì của anh, là vì này anh là cháu ngoại của bí thư. Đại đội trưởng nói quan hệ với bí thư khá tốt, tôi chỉ không muốn làm người lớn khó xử thôi. Nhưng giờ xem ra anh đúng là không hiểu tiếng người. Sao vậy? Trông tôi dễ bắt nạt lắm à? Có chút lời ra tiếng vào là tôi sẽ bị áp lực dư luận mà gả cho anh sao? Anh nghĩ nhiều quá rồi, tôi sẽ chỉ âm thầm rớt anh thôi. Anh chót rồi, thì mấy cái tin đồn tầm bậy tầm bạ đó cũng biến mất thôi. Kê, không thể nào. Mẹ tôi rõ ràng đã nói rồi, nhưng cô gái thế này da mặt đều mỏng, sẽ không biết cách từ chối người khác nhất. Hơn nữa vì đặc biệt coi trọng danh dự, chỉ cần dùng cách này nhất định có thể thành công. Rõ ràng mẹ đã dạy mình như vậy mà. Sẽ không sai đâu, mình sẽ sớm thành công thôi. Mình sẽ không ngại anh ấy kiêu kỳ đâu, mình sẽ đối xử tốt với anh ấy. Nhị ca, người này thật đơn thuần quá. Đúng là Chu Kiến Vĩ muốn giết người rất đơn giản. Thậm chí trong nháy mắt tôi có thể nghĩ ra hàng chục cách khiến người chết một cách âm thầm lặng lẽ. Người nhà ngươi kiếp này cũng đừng hòng tìm thấy nửa mẩu xương nào trên người ngươi. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Các người buông tôi ra. Các người không sợ tôi đi báo công an sao? Buông tôi ra. Báo công an? Hừ. Mấy lời báo công an đó đi dọa người khác thì còn được, ngươi lại mang ra dọa ta. Ngươi đùa ta đấy à? Ngươi không ngây thơ đến mức nghĩ rằng tất cả thanh niên tri thức xuống nông thôn đều dễ bắt nạt đấy chứ?
Nói thật cho ngươi biết nhé, bất kể là tiền bạc hay quyền lực, ta đều có thể dễ dàng bóp chết ngươi, bao gồm cả nhà ngươi nữa. Ta ở đây lúc nào cũng có thể rời đi, không ai cản nổi đâu, chỉ là vấn đề ta muốn hay không mà thôi. Hơn nữa, ngươi nghĩ bây giờ ngươi chạy ra ngoài nói ta muốn giết ngươi, thì có ai tin ngươi không? Hay là sẽ khiến người ta nghĩ ngươi bị điên rồi? Ngay lúc đó, Phương Mãnh và Bạch Nặc gần như đồng bộ, nhanh chóng lùi lại khoảng cách 2 mét. Phương Mãnh kéo cô gái nhỏ bên cạnh ra sau lưng. Chu Kiến Vĩ, tôi thật sự không ngờ anh lại là kẻ hạ lưu vô liêm sỉ đến vậy. Sao thế này cái trà? Có chuyện gì xảy ra thế? Thanh niên trí thức Phương, thanh niên trí thức Bạch, hai người bị sao vậy? Nặc Nặc, có chuyện gì vậy? Ai bắt nạt cháu? Có chuyện gì thế? Chú ơi, anh ta bắt nạt cháu. Anh ta vừa chạy tới đột nhiên đòi mượn tiền cháu. Cháu cứ nghĩ Chu Kiến Vĩ là cháu của bí thư. Bí thư và chú lại là anh em chí cốt cùng nhau lớn lên. Thế thì đúng là phải cho mượn rồi. Nhưng mà hôm nay cháu đi ra ngoài, thật sự chỉ mang theo có 2 đồng. Vậy mà anh ấy còn chê ít. Nói điều kiện gia đình cháu tốt như vậy, mà sao lại keo kiệt thế? Chỉ đành lòng cho anh ấy mượn có 2 đồng. Sau đó anh ấy định xông lên cướp túi của cháu. Không chỉ có vậy, anh ấy còn định kéo quần áo cháu, nói là bắt cháu giúp anh ấy đi trả nợ. Cũng may anh trai cháu khóa cửa chính xong liền chạy tới kịp. Bạch Nặc vừa dứt lời, đám đông vừa cùng đi tới. Trong phút chốc đều ngẩn người ra, từng người một kinh ngạc nhìn Bạch Nặc, rồi lại nhìn sang Chu Kiến Vĩ. Chuyện này cũng quá vô lý rồi. Kiến Vĩ mượn tiền cháu sao? Vâng, cháu cũng giật cả mình. Thưa bí thư, cháu nhớ điều kiện nhà dì La cũng đâu có kém. Sao lại chạy đến chỗ cháu mượn tiền chứ? Cô nói bậy, tôi mượn tiền cô khi nào? Sao nào, giờ anh định không thừa nhận à? Không phải vừa rồi anh nói anh cùng Từ Bảo Cường chơi bài ở bên ngoài, kết quả là nợ hơn 100 đồng nên bắt cháu giúp anh sao? Giờ lại không dám thừa nhận rồi. Anh là người kiểu gì vậy hả? Từ Bảo Cường, con lại cùng Từ Bảo Cường ra ngoài đàn đúng đấy à? Chẳng phải ta đã bảo con tránh xa nó ra sao? Không cho phép con đi chơi cùng nó. Vậy mà giờ con còn dám đi đánh bạc cùng nó. Con không có. Bác ơi, con thực sự không có. Tối qua tôi dậy đi vệ sinh, đúng lúc nhìn thấy Kiến Vĩ lén lút ra khỏi cửa. Con thấy nó đi cùng Từ Bảo Cường nữa. Lúc đó tôi còn thấy lạ, hai đứa này nửa đêm nửa hôm còn đi đâu. Con nghe thấy chúng bảo là tối nay nhất định phải gỡ lại. Sau đó tôi về ngủ mơ mơ màng màng nên cũng không chú ý nữa. Giờ thì hiểu rồi. Hóa ra là hai đứa rủ nhau đi đánh bài. Phen này thì hầu như ai cũng tin rồi. Nhà của cậu thanh niên đó sát vách nhà ông Chu. Tường rào hai nhà đều không cao, hàng xóm có người ra ngoài chắc chắn là nhìn thấy mà. Hóa ra là anh coi em gái tôi như kẻ ngốc để đào mỏ đấy à? Là thấy cô ấy là thanh niên trí thức nữ từ nơi khác đến dễ bắt nạt, da mặt lại mỏng. Bản thân anh sau khi thua bài bên ngoài, nợ nần chồng chất, không dám về nhà tìm cha mẹ, liền muốn âm thầm tìm thanh niên trí thức nữ không nơi nương tựa để anh tính toán cũng hay thật đấy. Không phải, tôi không có mượn tiền cô ấy. Tôi là vì vừa định nói mình là vì muốn theo đuổi Bạch Nặc. Đột nhiên trước ngực truyền đến một cơn đau nhói, đau đến mức cả người run rẩy, không thể thốt ra lời nào. Lão Lưu, đại đội chúng ta không thể làm ra chuyện ức hiếp thanh niên trí thức nữ như thế này. Danh tiếng bao nhiêu năm nay khó khăn lắm mới gây dựng được. Trên công xã ai ai cũng biết tiếng. Nếu vì xã viên địa phương đánh bài nợ tiền mà cố ý đi bắt nạt thanh niên trí thức nữ không nơi nương tựa để đòi tiền trả nợ, thì bộ mặt của thất thủy đại đội chúng ta thật sự sẽ bị trà đạp không thương tiếc đấy. Tôi nghe nói Bạch trí thức trẻ có một người anh họ là bí thư Lưu ở văn phòng chính quyền huyện. Vốn dĩ còn đang do dự, đột nhiên nghe thấy lời này của vợ, đồng tử trong phút chốc giãn ra. Chu Kiến Vĩ, anh thật khiến tôi quá thất vọng. Một thanh niên trai tráng đàng hoàng, suốt ngày không lo làm việc chính sự, anh lại dám chạy ra ngoài đánh bài, lại còn nợ nhiều tiền như vậy. Bản thân anh không có khả năng trả, mà còn dám nhắm vào người của Bạch trí thức. Trẻ như thế sao? Anh còn cần mặt mũi nữa không? Từ hôm nay trở đi, việc chấm công không cần làm nữa. Số tiền anh nợ, nhà họ Lưu tôi cũng sẽ không quản. Để cha mẹ anh tự mình nghĩ cách đi. Tôi không có, tôi thật sự không có mà. Sao ông lại không tin tôi chứ? Anh còn nói không có. Tự anh nhìn xem trong túi anh là cái gì. Lòi ra cả rồi kìa. Mọi người xung quanh dõi theo hướng ngón tay của Triệu Tiên Hoa nhìn qua. 2 tờ tiền giấy lộ ra ở mép túi áo. Nhìn qua là biết ngay 2 đồng. Sao lại như vậy được? Nó chui vào túi mình từ lúc nào thế này? Trong túi tôi làm gì có tiền chứ? Chẳng phải tối qua đã thua sạch rồi sao? Thua là vì tôi cho cậu ta mượn đấy. Bình thường cháu sợ tiền bị mất, nên cháu hay dùng bút gạch một đường ở góc tờ tiền. Chú biết rồi, đừng giận nữa. Đi mượn thím cháu đi. Đại đội trưởng tiến lên, dùng một tay giật lấy tờ 2 đồng trong tay Chu Kiến Vĩ, mở ra trước mặt mọi người. Góc dưới bên phải có một vết bút mực rõ ràng. Điều đó đã nói lên tất cả rồi. Hi hi, Bạch Nặc suýt chút nữa bị hệ thống nhỏ làm cho giật mình bởi tiếng cười đột ngột này. Phương Mãnh vẫn luôn ở bên cạnh Bạch Nặc, bỗng nhiên quay đầu nhìn cô nhóc nhà mình, lông mày hơi động đậy một chút.
Vừa rồi dường như có một sự biến động kỳ lạ nào đó phát ra từ trên người cô nhóc nhà anh. Nhưng dường như lại không còn nữa. Giống như là ảo giác vậy. Thôi bỏ đi, không nghĩ nữa. Cô nhóc này không sao là được. Nhưng mà con bé này, từ khi nào lại có thói quen đánh dấu lên tiền vậy nhỉ? Phía đó có tiền, với bằng chứng thép này, Chu Kiến Vĩ thật sự là dù có mọc ra 800 cái miệng cũng không giải thích nổi. Cuối cùng bị bí thư Lư dẫn theo con trai cả sách cổ lôi đi. Phương Mãnh nhìn theo bóng lưng Chu Kiến Vĩ với khuôn mặt vô cảm. Cuối cùng khẽ cười lạnh một tiếng, dùng thủ đoạn bị ổi đó để nhắm vào em gái anh. Tưởng vậy là xong rồi sao? Chờ đó đi, nếu không đổi một lớp da của tên ngốc này, thì tôi sẽ tự mình đổi tên thành Phương Cầu Đản. Sau khi đám đông giải tán, Lý Thúy Nga ôm lấy cô gái nhỏ của mình an ủi một hồi lâu. Sợ cô bé bị dọa sợ, khiến đại đội trưởng đứng bên cạnh sắc mặt sắp không xong rồi. Mau đưa em gái cậu về nhà đi. Trả vợ lại cho tôi. Chú làm vậy là không đúng rồi. Chú có giỏi thì tự mình đi mà nói ấy. Ái cha, cái thằng nhóc này ngứa ra rồi phải không? Hai cái đứa nhỏ thiếu đánh này, ngày nào cũng chỉ biết gây chuyện cho tôi. Chuyện đó cứ đánh Chu Kiến Vĩ một trận chẳng phải xong rồi sao? Làm việc gì mà cứ lề mề thế nhỉ? Cứ phải đợi một đám người kéo đến mới chịu đúng không? Ta đây mỗi ngày toàn phải đi dọn rác cho hai cái đứa nhóc danh các người. Cái này cũng không thể trách hai đứa con. Hai đứa con định kéo hắn ra sau núi đánh cho một trận. Ai mà biết mọi người lại đến nhanh như vậy chứ? Chẳng phải là chưa kịp hành động sao? Hừ, ta thèm tin hai cái đứa thiếu đức các người chắc. Ta đúng là đồ ngốc mà. Kia, sao người lại tự mắng mình thế hả? Biến đi, mau đưa em gái cậu về nhà đi. Trả vợ lại cho ta. Phương Mãnh vẫn còn chút lương tâm. Cuối cùng dưới sự khuyên bảo của đại đội trưởng, đã trả lại dì Thúy Nga, người đang ôm đứa nhỏ nhà mình. Gọi ngoan ngoan cho người ta. Anh hai, sao anh biết được? Chu Kiến Vĩ dạo này hay đi chơi cùng Từ Bảo Cường. Đánh bài còn nợ hơn 100 tệ. Ngay lúc vừa nghe thấy tiếng bước chân, Phương Mãnh đã bí mật nói cho Bạch Nặc biết. Dựa vào sự ăn ý cùng nhau quậy phá từ nhỏ của hai người, Bạch Nặc lập tức hiểu ý. Cả một kế hoạch liền được hình thành ngay tức khắc. Không cần nói nhiều, Chu Kiến Vĩ mượn việc tặng quà để tung tin đồn ép cô ấy hẹn hò. Cho dù bị bại lộ, người ngoài có thể vì nể mặt thư ký Lô mà khuyên giải. Cuối cùng thậm chí có thể hủy hoại danh tiếng của cô ấy. Dù sao cô cũng chỉ là người thân từ nơi khác đến, trong lòng đa số mọi người thì không bằng Chu Kiến Vĩ địa phương. Nhưng nếu đổi thành Chu Kiến Vĩ ép buộc mượn tiền trả nợ bài bạc, thì tính chất câu chuyện đã thay đổi rồi. Thư ký Lô vì bảo vệ dân sinh và danh tiếng của đại đội, tuyệt đối sẽ không bao che. Anh họ của Lý Na dạo này đang bận phối hợp với cục công an huyện, triệt phá các ổ nhóm tụ tập đánh bạc ở mấy đại đội gần đó. Tối hôm kia tôi lên huyện giúp đỡ, đang thẩm vấn một tên trộm. Từ miệng hắn đã khai ra không ít cái tên, trong đó có cả hai người Từ Bảo Cường và Chu Kiến Vĩ. Nghiệp vụ của anh cũng rộng gớm nhỉ. Bạch Nặc biết an vận, hồi nhỏ đã gặp vài lần, có điều lớn lên thay đổi hơi nhiều. Lần trước nhìn thấy ở cục công an huyện đã không nhận ra mà thôi. An vận cái tên đáng ghét đó, chỉ vì bản thân lôi thôi mà leo lên nhầm thuyền giặc. Bây giờ có thể sai bảo là tôi sai bảo ngay. Tôi chẳng nương tay chút nào đâu. Vậy anh họ nhà họ An có đến bắt họ không? Tôi lại rất muốn xem trò hay này đây. Chắc là không đâu, trừ phi một ngày nào đó bị bắt của tang tại trận. Ngoài chuyện đó ra, mục tiêu bên phía cục công an chắc đều là những tên cầm đầu lớn nhỏ của tổ chức thôi. Phương Mãnh và Bạch Nặc đi đến ngã rẽ giữa đội chăn nuôi và kho nông cụ. Đợi một lát, sau khi Triệu Tiên Hoa đi trả nông cụ quay lại, hai người liền không tiếp tục thảo luận chuyện của Chu Kiến Vĩ nữa. Ba người cùng nhau đi bộ về nhà. Đám người kia làm gì vậy? Đều đứng chặn ở cổng khu tập thể trí thức trẻ của chúng ta kìa. Nhường đường nào? Đừng có chắn đường về nhà của chúng tôi chứ. Phiền mọi người nhường đường một chút. Nặc, Tiên Hoa, ở đây rốt cuộc là có chuyện gì vậy? Vương Mẫu Đơn đưa người đàn ông của cô ta về rồi. Chắc là về để thu dọn đồ đạc. Kết quả là nhà người đàn ông của cô ta lại có thêm một nhóm người kéo đến, nói gì cũng không đồng ý để Vương Mẫu Đơn đến nhà họ ở. Giờ đều đang làm loạn ở ký túc xá trí thức trẻ của các cậu đấy. Nhường đường chút đi, chặn ở cổng khu tập thể của chúng tôi làm gì? Hình như là tiếng của Hà Hương Hương. Trước đó họ chưa về sao? Chưa đâu, các trí thức trẻ sống ở bên ký túc xá đều chưa về. Dụng đất họ phụ trách gần đây hình như khá gần nhau, ngày nào cũng cùng nhau đi về. Lúc này khi tôi đi trả nông cụ, họ mới vừa từ dưới ruộng lên. Triệu Tiên Hoa vừa lắc đầu, liền thấy đám người đang chặn ở cổng lớn tản ra, mở ra một lối đi nhỏ. Cuối cùng là Hà Hương Hương, Đào Lệ Lệ, Triệu Tố Phân, Hầu Tử Cường, Vương Đại Cương, hai anh em Vương Đại Thiết. Mấy người bọn họ chen vào trong. Đúng rồi, quản lý của tri thức trẻ là ai vậy? Chọn Vương Đại Cương. Mấy người bên phía chúng ta đều không tham gia bỏ phiếu, cho các thanh niên tri thức bên ký túc xá tập thể bỏ phiếu. Vương Đại Cương được chọn với số phiếu gần như tuyệt đối. Hồ Tử Cương được một phiếu. Một phiếu đó của Hồ Tử Cương không phải là do anh ta tự bầu cho mình đấy chứ? Là do anh ta tự bầu. Đấy, lúc đầu tôi còn tưởng sẽ có vài người chọn anh ta chứ. Không ngờ tới, xem ra mấy người ở tiền viện cũng không hoàn toàn mù quáng. May mà là bỏ phiếu kín, chỉ có thanh niên tri thức tạ mới biết ai bầu cho ai. Nếu không tôi cũng thấy ngại thay cho Hồ tri thức rồi. Sao, có chuyện gì à? Mau kể đi. Khoan đã. Mau nhìn kìa, Hà Hương Hương và bọn họ vào rồi.
Ngày nào cũng không được một lúc yên ổn. Phiền chết đi được cái cha. Không lẽ lại là mấy người thanh niên tri thức bạch à? Ngày nào họ cũng gây chuyện như vậy sao? Đúng là họ rảnh rỗi quá mà. Chẳng phải mới đến được vài ngày sao? Chẳng ra làm sao cả. Đâu có giống người có học ở thành phố chút nào. Thật là mất mặt những người có học như chúng ta. Những người đang bám vào cổng đại viện thanh niên tri thức xem náo nhiệt, nghe thấy lời này, đều đồng loạt im lặng, từ từ quay đầu, nhìn về phía cô gái nhỏ đang nằm bò trên bờ tường sân nhỏ ở giữa, khóe miệng giật giật. Được rồi Hương Hương, bây giờ anh Vương là người quản lý rồi. Anh ấy sẽ không thiên vị như thanh niên tri thức Tạ đâu. Lần này chắc chắn sẽ phạt mấy người bọn họ. Bạch Nặc nhớn mày, quay người nhìn xuống nền đất sân sau. Giả vờ tìm đồ, Phương Mãnh liếc nhìn Bạch Nặc một cái, xoay người nhảy xuống, nhặt một tấm ván gỗ lên, bốc vài cục đất sét vàng đặt lên đó. Vẫn là anh hay hiểu tôi nhất. Ai đánh tôi, nói xem nào. Sao không nói tiếp đi? Hà Hương Hương, đầu óc cô bị chập mạch rồi à? Chuyện gì cũng dám nói đúng không? Cô nghĩ tôi không dám đánh cô? Hay là nghĩ bản thân mình chịu đòn giỏi, dám khua môi múa mép nói xấu sau lưng tôi à? Anh Đại Thiết, Vương Đại Thiết chắn trước mặt Hà Hương Hương. Đầu gối đột nhiên đau nhói, hai chân mềm nhũn quỳ rạp xuống. Một cục bùn vàng bay vút qua đỉnh đầu hắn, đập thẳng vào mặt Hà Hương Hương. Hương Hương, trời ạ! Hương Hương, cô chảy máu rồi, giúp với. Sao, anh có ý kiến gì à? Không phục thì đánh một trận đi. Đúng đấy, đánh một trận đi. Tri thức trẻ Bạch, chỉ là hiểu lầm thôi mà. Mọi người đều là tri thức trẻ cả. Cần gì phải làm ầm lên khó coi như vậy? Nể mặt tôi một chút đi. Mọi người thêm một chuyện chi bằng bớt một chuyện thấy sao? Anh nghĩ mình là ai mà đòi nể mặt? Cái mặt của anh đang giá mấy chục cân lương thực hay mấy cân thịt hả? Lại còn hiểu lầm cái con khỉ. Anh coi tôi bị điếc hay bị ngốc vậy? Những lời Hà Hương Hương vừa nói lúc bước vào anh không hiểu sao? Hay là để tôi đến chỗ đại đội mượn con chó qua đây, phiên dịch lại cho anh nghe nhé. Anh... Tôi làm sao? Cút sang một bên cho tôi. Đừng có ở đó mà lo chuyện bao đồng. Nếu không tôi đánh luôn cả anh đấy. Con thật sự nghĩ bản thân mình đẹp trai lắm chắc. Đúng là đồ mặt trắng. Đại ca, tri thức trẻ. Trong ký túc xá đang ồn ào náo loạn hết cả lên. Hay là cứ để Hà Hương Hương mau vào trong xem thế nào đi. Hương Hương, cô và Đào Lệ Lệ, mau về ký túc xá xem bên trong đang nháo nhào chuyện gì đi. Được lắm, Bạch Nặc. Cô thật là chưa xong chuyện mà. Hà Hương Hương, tôi đã cho phép cô đi chưa? Lại đây xin lỗi tôi ngay. Đừng có ép tôi bây giờ phải nhảy qua đó túm tóc cô đấy. Cô đừng có quá đáng quá đây nhé.